Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch những tập mới nhất, có lẽ Phương Cảnh Liệu My, một nhân vật phản diện từ đầu game đến giờ bỏ mạng một cách đơn giản như vậy, có lẽ thật khiến nhiều người có cảm giác quá nhanh đúng không các bạn? Đến đây, mình thấy nhiều bạn đưa ra câu hỏi, tại sao cùng là phân thân, Liệu My không thể giống như phân thân của Vương Lâm gọi bản tôn đến giúp đỡ nhỉ? Phải biết rằng, hiện tại bản tôn của Liệu My thật sự rất mạnh, Vương Lâm tầm này mà gặp chắc chỉ có đường xách dép mà chạy thôi. Vậy thì rốt cuộc, bản tôn của Liệu My thực sự mạnh đến mức nào? Sau khi biết tin Liệu My bỏ mạng, phản ứng của nàng ta ra sao? Tại sao người này không hề hận Vương Lâm mà ngược lại còn nhiều lần ra tay giúp đỡ anh ấy? Kết cục cuối cùng của nàng ta sẽ như thế nào? Để trả lời cho câu hỏi này, hãy cùng với kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé! Đầu tiên, ở trong tập 137, ngay khi Vương Lâm chuẩn bị lấy mạng Liệu My, cô ta bất ngờ được lão tổ hiện ra cách không cứu đi. Thế nhưng, việc cô ta phải bỏ mạng vẫn là điều khó tránh khỏi, bởi vì cô ta đã luyện luồng huyết hồn của Vương Lâm thành Oán Anh, điều này khiến nam chính của chúng ta vô cùng cay đắng. Vậy nên, Vương Lâm dù có phải đối đầu với cả hiện ra, hắn cũng quyết tâm phải lấy mạng nàng cho bằng được. Trong khi đó, tất cả tu sĩ ở Thiên Huyễn Tinh đều lầm tưởng Vương Lâm là sứ giả của Lôi Tiên Điện, nên kẻ dám đứng ra giúp đỡ Liệu My chỉ có duy nhất lão tổ hiện ra mà thôi. Sau khi Vương Lâm tung ra tán ma với cảnh giới Quy Niết, lão tổ hiện ra chỉ còn cách nuốt chửng ý cảnh của Liệu My trước thời hạn, hòng đạt được một chút uy lực của vô tướng thiên ma để liều mạng một phen. Thế nhưng dù có làm vậy thì lão cũng không phải là đối thủ của tán ma. Cuối cùng, lão tổ hiện ra bị tán ma nuốt chửng nguyên thần mà tan biến. Còn Liệu My cũng vì ý cảnh bị nuốt mất mà hướng Tiêu Ngọc Vẫn. Tuy nhiên, Liệu My thực chất vẫn chưa hoàn toàn biến mất, bởi vì cô ta cũng giống như Vương Lâm ở thời điểm hiện tại, đây chỉ là một phân thân mà thôi. Bản tôn của nàng chính là thánh nữ đời thứ 7 của Côn Hư Chi Cảnh, Mộc Băng Mi, cũng là chuyển thể của Lam Phách, phách thứ 6 của Thất Thải Thiên Tôn. Mộc Băng Mi tu luyện Côn Hư Thiên Hồn Đạo, sở hữu 9 phân thân lớn và Liệu My chính là phân thân thứ 9 của nàng. Cảnh giới hiện tại của Mộc Băng Mi đang ở tòa niết, thực lực vô cùng khủng khiếp. Đến đây, chắc hẳn mọi người sẽ thắc mắc rằng nếu bản tôn của Liệu My lợi hại như vậy, tại sao nàng không giống như phân thân của Vương Lâm gọi bản tôn đến cứu giúp? Thực tế không phải là Liệu My không muốn, mà là nàng hoàn toàn không biết đến sự tồn tại của bản tôn Thiên Hồn Đạo. Điều này cũng bởi Mộc Băng Mi tu luyện cực kỳ quỷ dị, các đời thánh nữ hầu như đều tu luyện công pháp này. Một khi viên mãn, nàng sẽ trở thành người mạnh nhất trong Côn Hư Chi Cảnh. Tuy nhiên, công pháp này cực kỳ khó tu luyện, đòi hỏi phải luyện ra 9 phân thân để trải qua hồng trần kiếp. Trong thời gian đó, 9 phân thân đều là những thực thể độc lập, bản tôn không thể liên lạc với họ và họ cũng không hề hay biết gì về bản tôn. Chỉ khi ý cảnh tu luyện đạt đến viên mãn hoặc sau khi phân thân tử vong, ý thức của phân thân mới quay trở về trong thần thức của bản tôn. Ngoại trừ thánh nữ đời thứ nhất, các thánh nữ đời sau chưa từng có ai tu luyện thành công công pháp này, duy chỉ có Mộc Băng Mi là đạt được một chút thành tựu. 8 phân thân đầu tiên của nàng đều đã tu luyện ý cảnh đến mức viên mãn, chỉ tiếc là đến phân thân thứ 9 thì lại gặp phải biến cố mang tên Vương Lâm. Trong nguyên tắc, Liệu My tại Chu Tức Mộ đã bị Vương Lâm phá vỡ ý cảnh và cướp đi sự trong trắng. Để trả thù Vương Lâm, nàng đã nhận tâm luyện hóa đứa con của Vương Lâm thành Oán Anh, dẫn đến việc Vương Lâm bất chấp tất cả để lấy mạng nàng. Khi Liệu My bỏ mạng, ý thức của nàng quay trở về thần thức của bản tôn. Mộc Băng Mi ngay lập tức có được đoạn ký ức đầy ân oán tình thù với Vương Lâm. Đoạn ký ức này sâu sắc hơn hẳn so với trải nghiệm của 8 phân thân trước đó. Điều này khiến Mộc Băng Mi đôi khi không phân biệt được mình là Mộc Băng Mi hay là Liệu My. Nhưng suy cho cùng, nàng đã dung hợp 9 phân thân nên tính cách trở nên phức tạp. Thế nên, nàng không còn mang lòng thù hận đậm sâu với Vương Lâm như Liệu My nữa. Ngược lại, Mộc Băng Mi cảm thấy vô cùng hổ thẹn với Vương Bình. Nàng không thể thay đổi quá khứ mà Liệu My đã gây ra, nhưng đoạn ký ức đó đã trở thành sự thật mà chính nàng trải qua. Bởi vậy mà nàng khao khát tìm thấy Vương Lâm để bù đắp cho Vương Bình, tình mẫu tử mà cậu chưa từng có. Vì thế, tại động phủ của Thanh Lâm Tiên Đế, khi Vương Lâm đang trong trận chiến sinh tử với Thiên Vận Tử, nàng đã kịp thời xuất hiện để giúp đỡ anh ấy đối phó với lão già kia. Khi gặp nhau lần đầu tiên, nàng chỉ cầu xin Vương Lâm cho mình được gặp Vương Bình một lần. Nhưng đáp lại, Vương Lâm cho rằng nàng không xứng đáng làm mẹ của Vương Bình, thà mình bỏ mạng cũng không muốn nhận sự giúp đỡ của nàng. Chuyện này khiến Mộc Băng Mi vô cùng đau khổ. Sau khi biết chuyện, Vương Lâm dùng cả đời phàm nhân để xua tan oán khí cho Vương Bình, lòng hổ thẹn của nàng đối với con trai lại càng thêm sâu sắc. Để bù đắp, Mộc Băng Mi đã làm rất nhiều việc cho Vương Lâm, chẳng hạn như đưa Chu Như về Côn Hư Chi Cảnh để tu luyện. Tuy nhiên, cho đến khi Vương Lâm gặp lại và đưa Chu Như đi, nàng vẫn chưa thể gặp lại Vương Bình. Điều này khiến đạo tâm của nàng xuất hiện sâu. Sau này khi Thác Sâm thức tỉnh để tìm kiếm Vương Lâm, hắn đã hủy diệt Côn Hư Chi Cảnh, nhục thân của Mộc Băng Mi sụp đổ, nguyên thần bị trọng thương phải trốn đến Vân Hải Tinh Vực. Tại đây, nàng liên tục gặp nguy hiểm. Trong tình huống đó, chính Vương Lâm đã ra tay cứu nàng, lấy mạng Thủy Đạo Tử. Giờ phút ấy, trong thâm tâm Vương Lâm đã dần chấp nhận Mộc Băng Mi. Vì vậy, sau khi Vương Lâm trở lại động phủ giới, cả hai đã gạt bỏ những cảm xúc phức tạp.
Để rồi cuối cùng, Vương Lâm thi triển mộc đạo chi thuật, cùng Mộc Băng Mi và Vương Bình trải qua một kiếp luân hồi hồng trần. Và đến hồi kết, Vương Lâm đã để lại một đạo phân thân, đời đời kiếp kiếp bầu bạn bên cạnh Mộc Băng Mi. Đây có lẽ cũng là một cái kiếp viên mãn cho nàng. Đúng là oan oan tương báo biết bao giờ mới hết, sống khoan dung cho lòng thành thơi đúng không nào các bạn? Các bạn thấy Mộc Băng Mi có phải là người tốt không? Theo dõi kênh YouTube review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin hơn về tinh nghịch các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!